Giá vàng hôm nay 23 tháng 12 năm 2022. Thế giới giảm hơn 700.000 đồng nhưng SJC đứng yên. Giá vàng SJC trong nước đứng yên trong khi thế giới lao dốc và rớt khỏi ngưỡng 1.800 USD ounce. Sáng ngày 23 tháng 12, giá vàng miếng SJC được ngân hàng Eximbank mua vào còn 66 triệu đồng lượng, bán ra 66,7 triệu đồng. Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC vẫn giữ nguyên giá mua vào 66,1 triệu đồng lượng và bán ra 66,9 triệu đồng. Riêng vàng nhẫn 4 số 9 của SJC được mua vào 53 triệu đồng lượng và bán ra 54 triệu đồng, giảm 300.000 đồng so với hôm qua. Hiện mỗi lượng vàng SJC cao hơn quốc tế 15,5 triệu đồng lượng, còn vàng nhẫn cao hơn 2,6 triệu đồng. Giá vàng thế giới rạng sáng nay ngày 23 tháng 12 giảm mạnh với giá vàng giao ngay giảm 22,4 đô la Mỹ xuống còn 1.792,2 USD ounce. Vàng tương lai tháng 2 giao dịch lần cuối ở mức 1.795,3 đô la Mỹ ounce, giảm 30,1 đô la Mỹ so với rạng sáng ngày trước đó. Kim loại quý rạng sáng hôm nay giảm mạnh khi các dữ liệu mới công bố cho thấy sức khỏe của nền kinh tế Mỹ vẫn tốt. Cụ thể, số đơn xin trợ cấp thất nghiệp hàng tuần của Mỹ không tăng như dự đoán của nhiều nhà kinh tế. Số đơn xin trợ cấp thất nghiệp lần đầu tăng nhẹ lên 216.000, thấp hơn so với mức dự đoán là 222.000. Tổng sản phẩm quốc nội trong quý thứ 3 của năm 2022 cũng mạnh mẽ một cách đáng ngạc nhiên. GDP quý 3 đạt mức tăng 3,2%, tăng so với mức dự báo là 2,9%. Chi tiêu tiêu dùng cá nhân đã tăng 4,3% trong quý thứ 3 và PCE cốt lõi cao hơn một chút so với dự kiến với mức tăng 4,7%. Dữ liệu kinh tế Mỹ ủng hộ phe diều hâu về chính sách tiền tệ. Những người muốn Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed tiếp tục tăng tốc thắt chặt chính sách. Chuyên gia Edward Moya của OANDA cho biết, phố Wall vẫn đang định giá một đợt tăng lãi suất nữa tại cuộc họp tháng 2. Nhưng nếu dữ liệu của Mỹ không bị phá vỡ, thì một đợt tăng lãi suất vào tháng 3 cũng sẽ bắt đầu được định giá. Mặc dù giá vàng giảm nhưng một số ý kiến cho rằng với các mức tăng gần đây vàng đang xây dựng một nền tảng vững chắc để kim loại quý này có thể tăng cao trong năm tới. Nhà quản lý danh mục đầu tư cấp cao Douglas Groh tại Sprott Asset Management nói rằng Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed khó có thể đưa lạm phát trở lại. Mục tiêu 2% và môi trường lạm phát cao hơn sẽ là một điều tích cực trong dài hạn đối với vàng khi các nhà đầu tư tìm cách bảo vệ sức mua của họ. Gần đây một số ngân hàng lớn đã đưa ra triển vọng vàng trong năm 2023. Bank of America và Saxo là những ngân hàng có cái nhìn lạc quan nhất về kim loại quý trong năm tới. Người đứng đầu chiến lược hàng hóa Ole Hansen tại Saxo nói rằng ông không kỳ vọng Fed sẽ kiểm soát được lạm phát. Mặc dù lạm phát dự kiến sẽ giảm từ mức cao nhất năm 2022, nhưng nó vẫn có khả năng duy trì ở mức cao cho đến năm 2023. Fed nhận thấy lạm phát lõi tăng 3,5% vào năm 2023, tương đối phù hợp với mức dự báo trong khoảng từ 3% đến 4%. Trong khi đó, theo báo cáo của Đại học Michigan, người tiêu dùng dự báo lạm phát tăng 4,6% trong năm tới. Bên cạnh đó, sức mua tăng lên từ các ngân hàng trung ương lớn sẽ là một yếu tố có lợi cho vàng. Mặc dù nhu cầu đầu tư mờ nhạt cho đến năm 2022, nhưng kim loại quý đã chứng kiến nhu cầu cao lịch sử từ các ngân hàng trung ương. Tính đến cuối quý 3 năm nay, các ngân hàng trung ương đã mua 673 tấn vàng, nhiều nhất kể từ năm 1967. Vào đầu tháng 12, lần đầu tiên sau 3 năm, Trung Quốc thông báo đã mua 32 tấn vàng trong tháng 11. Người đứng đầu bộ phận nghiên cứu toàn cầu Juan Carlos Artigas của Hội đồng Vàng Thế giới cho biết trong một cuộc phỏng vấn gần đây với Kitco News rằng mặc dù lượng mua năm nay cực kỳ cao,